xài không hết. Đây là mới có vật cái tờ đây là mới có nửa của ruộng nửa dưới thôi. Chiếu xe đưa cho thầy ấy ạ, đưa cảnh. Quay chụp à? Đi mà cái kia tập kết thì phải thấy hình như một xe nó chỉ mất 1-2 tạ này. Ừ. Thì nếu mà theo cái cân nếu vào cân bình ra thì đấy là chủ những cái xe đầu tiên mà vất vả quá. 2 tạ. Theo qua như thế. Thì đấy, bao nhiêu? Bố mía thì cũng mới còn như này. Như chặt cả cái lá rồi. Quay lên. Nó để bốc của cành cầm vân của anh Châu rồi. Đây là cái bạn ở như là kia là đi cái khi chặt hắn mang cái dài cái mồ dài chặt hết rồi. Đi bỏ. Không phải nhiều nơi khi cầm tấm bia nó bó tầm 10 cân đấy lại đó chất bốc rất nhanh. Bằng nửa gói đi cái này mà 2 phần gói được. Nó phải